Ta xuyên không vào Tây Du tu hành suốt một giáp tử, vừa thi giải thành tiên, liền thức tỉnh pháp môn mạnh nhất đạo gia đến Vân Tập đạo thư. Chỉ cần thu đồ truyền pháp là nhận được phản hồi gấp 10 lần. Thế nên ta vốn định âm thầm phát triển, tìm vài đệ tử già dặn để lặng lẽ làm giàu. Ai ngờ kẻ đầu tiên va phải mình lại là văn tài thần Phạm Lý trên trời kia. Cái thằng danh con này, lão đạo ta đi ăn vạ nửa đời người, hôm nay lại bị ngươi ăn vạ ngược lại. Hôm nay lão phu nhất định phải dạy dỗ ngươi một trận. Cái đồ già gian xảo này, suốt ngày đi lừa lọc. Ta trộm tiền của ông, đó gọi là thay trời hành đạo. Ngươi nói ta lừa người, thế ngươi có thấy ta lừa tiền của ai bao giờ chưa? Mê mơ hình như là không. Ta vừa không lừa tiền vừa không hại ai bay màu. Thế thì ngươi nói xem, lão đạo sao lại là lừa lọc chứ? Lão đạo nằm dưới đất ăn vạ, ngươi liền khẳng định lão đạo là kẻ xấu. Bắt ngươi có nghĩ qua chưa? Có người hung thần ác sát, sinh ra đã có răng nanh đáng sợ, chưa chắc đã là kẻ xấu. Có người hiền từ phúc hậu, cười nói như gió xuân, chưa chắc đã là người tốt. Cái loại như ngươi chỉ nhìn bề ngoài mà không thấy bản chất. Thứ lừa dối nhất thế gian này chính là đôi mắt của ngươi. Phạm Lý dùng mình ánh mắt thù địch biến mất, ánh lên một tia sáng kỳ lạ. Tiên sinh thật tài năng, tại hạ Phạm Lý người nước Sở thời Vãn Đế. Trong lòng tuy có chút kiến thức nông cạn, nhưng khổ nỗi không có ai chỉ bảo. Hôm nay nghe lời tiên sinh nói, như được khai sáng. Tại hạ mạo muội muốn bái tiên sinh làm thầy để cầu học vấn. Mê môn Phạm Lý hình như nghe qua ở đâu rồi. Thôi được, hôm nay lão đạo thu nhận ngươi làm đệ tử. Nhưng tính tình lão đạo quái gở, quy tắc lại cực nhiều. Nếu ngươi chịu không nổi, có thể rời đi bất cứ lúc nào, ta tuyệt không cản. Đệ tử Phạm Lý bái kiến tiên sinh. Đừng quỳ nữa, ta không thích đâu. Tiên sinh, ở quan thành phàm là bái người có học làm thầy, đều phải hành lễ tam khấu thủ. Tại sao người lại không thích? Ngươi có biết thế nào là vô sáu không? Đệ tử không biết, xin tiên sinh chỉ dạy. Vô sáu chính là đói thì ăn sẽ không đói nữa, mệt thì ngủ sẽ không mệt nữa, khát thì uống nước sẽ hết khát, thuận theo tự nhiên sẽ thuận. Đó chính là vô sáu. Ha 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 ha. Lão già này nói toàn lời vô nghĩa, cười bay màu lão ngưu tôi rồi hừ. Ngưu nhi người đần độn như thế, lão gia ta nên cân nhắc đổi vật cưới rồi. Ngươi xem mặt trời lúc nào mọc lúc nào lặn, có bao giờ đắn đo xem hôm nay có nên mọc không? Cỏ cây mùa xuân sinh trưởng, mùa hạ lớn lên, mùa thu héo tàn, mùa đông ẩn mình, có bao giờ thắc mắc xem có nên nảy mầm không? Nước chảy chỗ thấp, chẳng bao giờ trèo cao. Lửa bốc lên trên, chẳng bao giờ cháy xuống dưới. Thiên địa vạn vật đều tìm đạo của riêng mình, an phận thủ thường, không tranh không đoạt, không nhiều lời không ồn ào, đói thì ăn, mệt thì ngủ, không trái với bản tâm. Đó chính là vô sáu đấy. Tiên sinh đệ tử hiểu rồi. Vô sáu không phải là không làm gì cả, mà là việc gì nên làm thì làm, việc gì không nên thì đừng làm. Thuận thiên thời ứng địa lợi, lòng người không đi ngược lại xu thế, không cưỡng cầu mà có. Thiên địa vì vô sáu mà vận hành không nghỉ, thánh nhân vì vô sáu mà trị thiên hạ. Ngưu gia tôi cũng ngộ ra rồi. Nói nghe xem nào. Đến lúc đi nặng thì đi nặng, đến lúc đi nhẹ thì đi nhẹ, không nhịn không nhục, thuận theo tự nhiên. Đi nặng đi nhẹ chính là đạo vô sáu. Con dám đem đại đạo trộn lẫn với chuyện đi ngoài, ngày mai ta bán người đi cày ruộng đấy. Người này tuy chỉ là một quỷ tiên, nhưng lại có kiến giải sâu sắc về tư tưởng đạo gia, quả thực là hiếm có. Lão giả này vốn định đến nước Sở truyền dạy đạo hòa hợp cùng với binh pháp chiến trận, nhưng vì gặp quỷ tiên thú vị này, ngược lại không vội lên đường nữa. Tiên sinh người có đại trí tuệ như vậy, sao lại sa sút đến nông nỗi này chứ hừ? Đi làm trâu làm ngựa cho đám quan lại đó sao?
Lão đạo ta quen làm mây nhàn hạc nội rồi, chịu không nổi mấy cái quy tắc thối tha đó. Nhưng chúng ta hiện giờ ngay cả tiền ăn ngày mai cũng không có. Ngươi không thể cứ dựa vào ăn vạ để nuôi sống hai ta chứ. Hay tòa Thiệu Quan thành này, khách khứa đông đúc nam lai bắc vãng, ai mà chẳng có vài chuyện tâm sự. Cầu tài hỏi duyên, bói toán tiền đồ, ai mà chẳng muốn bỏ ra vài đồng tìm một lão đạo có tâm để xem bói. Cho bọn họ một quẻ, tiền bạc chẳng phải sẽ tới sao? Thầy thế gian này vốn không có quỷ thần, xem mệnh chẳng qua chỉ là lừa bịp đệ tử khâm phục đạo vô sáu của người, nhưng không muốn giả thần giả quỷ làm hủy hoại danh tiếng của thầy. Mê mơ Tô Diệp lời nói nhảm, một tay xách cổ áo Phạm Lý lôi ra ngoài. Nói đến quỷ thần, lúc này ông mới nhớ ra người này là ai. Mưu sĩ bên cạnh Việt Vương Cầu Tiễn, Thương Thánh sau này, trước khi qua đời đã phân tán hết gia sản, được Thiên Đình phong làm tụ tài lăng quân, nhưng dân gian thích gọi là Văn Tài Thần hơn. Đi thôi, đi bày sạp nào.